Quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết tỉnh Lạng Sơn. Thưa quý vị, theo thông tin của Đài khí tượng thủy văn Lạng Sơn, thời tiết trên toàn tỉnh phổ biến trạng thái nhiều mây, có mưa rào và dông rải rác, gió nhẹ. Mức nhiệt độ dao động trong khoảng từ 22 đến 29 độ, đi kèm độ ẩm trong không khí mức khá cao từ 80 đến 85%. Riêng tại khu vực vùng núi cao Mẫu Sơn, trời chuyển lạnh với đêm và sáng, nền nhiệt duy trì từ 16 đến 24 độ, gió đông nam mạnh cấp 4, cấp 5. Quý vị cần lưu ý trong thời điểm giao mùa, các cơn dông thường đi kèm hiện tượng cực đoan như lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh. Cần đề phòng nguy cơ cây cối gãy đổ, hư hại công trình và nhà cửa, cũng như tránh xa các khu vực có nhiều kim loại hoặc trú mưa dưới các gốc cây đứng một mình. Nếu đang di chuyển ngoài trời khi nhận thấy các dấu hiệu của mưa dông, quý vị hãy tạm dừng lộ trình, tìm đến những nơi tránh trú kiên cố để đảm bảo an toàn. Và tiếp theo sau đây sẽ là phần dự báo chi tiết cho từng khu vực trên địa bàn tỉnh. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.